hết hồn với kiểu đáp trả của các sao Việt với anti-fan. Là người nổi tiếng nên mối quan hệ giữa sao Việt và anti-fan luôn là đề tài nóng được công chúng quan tâm đặc biệt. Cùng xem phản ứng của các sao Việt ra sao. 1. Những sao Việt phản ứng dữ dội. Tuấn Hưng, vốn là người nổi tiếng thẳng thắn, Tuấn Hưng khiến không ít người hâm mộ hết hồn khi tuyên bố thẳng thừng trên trang cá nhân sẽ cắt gân tay một tài khoản trên Facebook đã bình luận khiếm nhã về con trai anh. Trước phản ứng nóng nảy của Tuấn Hưng, đa phần người hâm mộ đều bày tỏ ý kiến chê trách anh chàng kia đã buông lời comment không nên dùng cho trẻ con. Tuy vậy, fan cũng khuyên Tuấn Hưng nên bình tĩnh để giải quyết mọi vấn đề. Tuấn Hưng kết hôn năm 2012, hiện anh đã có một con trai kháu khỉnh đáng yêu và bụ bẫm. Có lẽ vì vậy mà anh rất sốc trước bình luận quái đản của anti-fan dành cho con trai. Anh cũng chia sẻ rằng động cơ anh làm tất cả những điều này vì cái tâm và muốn để đứt lại cho con. Tuấn Hưng cũng mong rằng mọi người hãy sống tốt và suy nghĩ trước khi ấn bàn phím để tránh làm tổn thương người khác. Thật may là mọi việc đã kết thúc ổn thỏa với sự xin lỗi hối cải chân thành từ phía bên kia. Hồng Quế, trong một lần tham dự liên hoan phim, Hồng Quế diện một chiếc váy gợi cảm và ngay sau đó chân dài 9X đã bị ném đá không thương tiếc. Dù cô đã thanh minh khá nhiều nhưng vẫn liên tiếp nhận được những chỉ trích gay gắt của cộng đồng mạng. Ngay sau đó, cô nàng đã bày tỏ bức xúc và lời nhắn nhủ cụ thể tới các anti-fan, trong đó có đoạn viết: "Gia đình tôi không phải để cho các bạn được phép ăn nói một cách vô văn hóa. Mọi chuyện là do tôi gây ra, đừng chạm đến ba mẹ tôi. Trang cá nhân này cũng là để những người yêu quý và theo dõi tôi được và cùng tôi chia sẻ mọi chuyện, không phải dành cho những bạn không ưa tôi. Vậy đừng vào và đừng nói những lời vô văn hóa đó. Các bạn đã tốt chưa mà lên án người khác." Vũ Hạnh Nguyên được mệnh danh là yêu nữ hàng hiệu với những phát ngôn khủng về hàng hiệu và sẵn sàng phản pháo bất cứ ai. Vì vậy, lượng anti-fan của Vũ Hạnh Nguyên cũng kha khá. Trước đó, cô từng tung clip yêu nữ behind the scene như một lời cảm ơn gửi đến tất cả các fan về ekip riêng. Clip này được đăng tải trên trang cá nhân của cô và ngay lập tức bị cư dân mạng đồng loạt ném đá, chỉ trích cô chơi chọi, không tôn trọng khán giả với hành động chỉ tay thẳng vào ống kính của rapper Mr. T. Ngay sau đó, Hạnh Nguyên đã đăng tải status đầy giận dữ với các anti-fan. Chipu là hot girl xinh đẹp đa năng, tài giỏi. Tuy nhiên không phải vì thế mà Chipu không có anti-fan. Cô nàng hot girl sở hữu vẻ ngoài trong sáng hồn nhiên này cũng đã có vài lần phát ngôn khá ngông khiến mọi người nghĩ cô hoàn toàn không dễ bị bắt nạt. Lần đầu tiên là khi một cư dân mạng share clip Chipu học tiếng Hàn kèm với lời nhận xét khiếm nhã, Chipu làm cằm với mũi nhìn già quá. Thực tế thì trên quan điểm khách quan, rất nhiều ý kiến độc giả thừa nhận là với phong cách ăn vận chỉnh chu, tóc rẽ ngôi cùng cách trang điểm đậm, Chipu quả thực nhìn chững chạc và đờ hơn hẳn bình thường. Khi nhận phải lời nhận xét có phần chủ quan đến từ anti-fan, Chipu cũng ngay lập tức lên tiếng đính chính rõ ràng về nghi án phẫu thuật thẩm mỹ. "Mặt bạn già, chứ cằm, mũi bạn không giả nha." Câu nói ngắn gọn không tỏ rõ quan điểm ghét hay bực tức gì, nhưng cũng đủ để thể hiện rõ quan điểm của cô trước nghi án vô căn cứ này, khiến cho ai có ý định nhằm nhè đồn đoán Chipu, đụng chạm dao kéo cũng phải chững lại ngay. Cũng một lần khác, khi bị các anti-fan lên tiếng về việc cô nàng thường xuyên đăng tải các status mang tính PR, Chipu đã thẳng thắn chia sẻ quan điểm cá nhân của mình, đồng thời ngầm khẳng định bản lĩnh của cô nàng hot girl không dễ bị bắt nạt. Theo quan điểm của mình, PR trên Facebook cũng như quảng cáo phát trên TV. Nếu các bạn phàn nàn về việc PR trên Facebook, còn một đứa sống bằng nghề làm hình ảnh như mình, thì sao các bạn không phàn nàn về việc bác sĩ suốt ngày khám bệnh, cô giáo suốt ngày dạy học và lao công thì suốt ngày quét rác? Hơn nữa, những thông tin mình gửi đến các bạn hoàn toàn có ích và tích cực. Vì sao các bạn lại bực và trực trờ chửi rủa? Lời cuối mình muốn gửi đến các anti-fan, cũng như những ai còn ý kiến về việc PR sau khi đọc status này là: từ giờ mình còn thấy ai lèm bèm về việc PR trên Facebook cá nhân của mình, dù với bất cứ lý do nào, thì mình sẽ bắn nát óc như bạn trong ảnh. Đùa đấy, thực ra mình sẽ block ngay. 2. Các sao Việt với cách cư xử khôn khéo hơn. Mỹ Linh là một trong 4 diva của làng nhạc Việt với những thành công rạng rỡ trong sự nghiệp ca hát. Giọng ca của Hà Nội mùa này vắng những cơn mưa đã tìm được và khẳng định vị thế vững chắc của mình trong trái tim người yêu nhạc cả nước. Tuy nhiên, nữ ca sĩ không tránh khỏi có anti-fan. Nhưng Mỹ Linh khiến công chúng phải ngã mũ thán phục bởi cách cư xử nhẹ nhàng mà không kém phần sâu sắc và triết lý. Mỹ Linh từng nói: "Các bạn fan trẻ thân mến, cách các bạn thể hiện mình vô hình chung cho biết thần tượng của các bạn thế nào. Hãy thể hiện văn hóa ngay cả khi các bạn ghét hoặc yêu ai đó nhé. Đừng tự tố cáo bản thân như cách các bạn đang làm, vì nó thật thiếu giáo dục." Hà Hồ là ca sĩ nổi tiếng
nữ hoàng giải trí cũng đã gặp không ít scandal. Tuy nhiên, cách xử sự của Hà Hồ trước những lời đồn đại xích mích, mâu thuẫn được lòng rất nhiều người. Còn nhớ trong đêm gala giọng hát Việt năm 2015, Hà Hồ trình diễn với vai trò khách mời, nhưng khán đài phía FC Mỹ Tâm ngồi im lặng, tắt đèn LED và không cổ vũ cho cô. Tuy nhiên, trước sự việc này, Hà Hồ không hề xù lông mà còn rất khéo léo và tinh tế lên tiếng. Có vẻ như mọi người đang tập trung quá đà vào câu chuyện của tôi và chị Mỹ Tâm. Đồng ý khi mình đã quá yêu ai đó một cách trung thủy, mình chẳng có lý do gì để yêu thêm người khác. Tôi cũng không trách chuyện ấy. Thêm một lần nữa, trong đêm trao giải HTV Awards lần thứ 6, những tiếng la hét ầm ĩ, tỏ vẻ phản đối ra mặt giải thưởng dành cho Hà Hồ. Thoạt nhiên người đẹp cũng có một chút sượng sùng. Tuy nhiên, bản lĩnh ngôi sao giúp cô nhanh chóng lấy lại được vẻ bình tĩnh. Cô không ngại ngắt cơn reo hò của các bạn trẻ và đáp lại nhẹ nhàng mà đầy sâu sắc. Hồ Ngọc Hà cũng rất bất ngờ về kết quả này, bởi trong suy nghĩ của Hà thì Mỹ Tâm luôn là ca sĩ mà Hà nể phục nhất. Hà cũng yêu chị Mỹ Tâm như các bạn vậy. 3. Quan điểm hòa bình với anti-fan. Angela Phương Trinh tham gia showbiz từ rất sớm với vai trò là diễn viên. Tuy nhiên, với những phát ngôn gây sốc, trang phục biểu diễn phản cảm, cùng với tình trạng học vấn thê thảm, cô nàng đã nhanh chóng bị mất đi hình ảnh trong mắt người hâm mộ. Có lẽ đó chính là lý do fanpage Anti Phương Trinh có số lượng thành viên lên đến 30.000 người. Tuy nhiên, cũng chính thời điểm đó, Angela Phương Trinh lại khiến người hâm mộ phải choáng váng khi tuyên bố rằng có anti-fan đúng là buồn thật, nhưng không có họ chắc Trinh sẽ còn buồn hơn nữa, vì lúc đó mình đã không còn được mọi người quan tâm nữa rồi. Tuy nhiên, thời gian trở lại đây, chúng ta đã chứng kiến sự lột xác hoàn toàn của cô nàng hot girl này trong trang phục event biểu diễn. Thậm chí không ít lần Phương Trinh còn được vinh danh là nữ hoàng thảm đỏ, với những bộ cánh cực kỳ xinh đẹp kiêu sa và cả trong những phát ngôn trước công chúng. Ngọc Trinh, nữ hoàng nội y, thường xuyên có những phát ngôn gây sốc và trở thành kinh điển như quan điểm nghèo thì cạp đất ra mà ăn à, sở hữu gương mặt ngây thơ trong sáng và vóc dáng nóng bỏng. Tuy nhiên, những phát ngôn ấy đã đem đến cho cô một lượng không nhỏ anti-fan. Khi được hỏi về vấn đề này, Ngọc Trinh chia sẻ rằng: "Tôi cảm thấy vui vì điều này. Mỗi khi xuất hiện hình ảnh mới của tôi trên báo chí, thường có hai luồng ý kiến. Một là khen hết lời và hai là chê tới bến. Theo tôi, dù khen hay chê cũng là biểu hiện của sự quan tâm của mọi người dành cho mình. Là người nổi tiếng, sợ nhất khi không còn được ai dòm ngó đến." Hơn thế nữa, cô nàng còn cảm ơn anti-fan, bởi vì nhờ có những lời chê của họ mà cô có thể cố gắng hơn để cho ra mắt những sản phẩm đẹp, hoàn hảo và thuyết phục độc giả hơn. Quan niệm là vậy. Tuy nhiên, cũng không ít lần, các anti-fan khiến cô phải nổi đoá lên.